联盟与加玛帝国才得以苟延，又该如何化解这场危机? Chứng kiến đối thủ trước mắt, Tiêu Viêm liền nói Mị Độ Toa cầm chân tông chủ độc tông, còn mình, anh ấy sẽ cùng Nhạn Lạc Thiên đối chiến. Nghe vậy, Mị Độ Toa cũng gật đầu đồng ý, nương theo ánh mắt của nàng, nhìn về phía trước, thân ảnh độc tông chủ đã xuất hiện bên cạnh Nhạn Lạc Thiên. Ở vị trí trung tâm, ánh mắt vị độc tông chủ kia liền quét qua nơi này một lượt, khi ánh mắt nhìn về phía Tiêu Viêm, nàng ta đột nhiên ngưng trệ. Thanh âm thì thào tự hỏi vang lên nói, tại sao lại là huynh ấy? Ở bên cạnh, Nhạn Lạc Thiên thấy nàng như vậy, đã liền cất lời hỏi, độc tông chủ, cô làm sao vậy? Không sao, tên kia hắn ta giao cho ngươi. Yên tâm đi, ta sẽ cho hắn bỏ mạng một cách thoải mái. Không, ta muốn hắn ta người còn sống. Nếu độc tông chủ có yêu cầu thì không vấn đề gì. Lát nữa, đại quân có nên trực tiếp tấn công luôn không? Chỉ cần giải quyết hai người này là xong, Sa Mạc Đế quốc tự nhiên sẽ sụp đổ. Mị Độ Toa, nếu đầu hàng, ta sẽ dành cho sản nhân tộc một địa phương để an cư. Nằm mơ. Người đã muốn như vậy, bổn tông sẽ hủy diệt sản nhân tộc của ngươi. Vậy ngươi đến thử xem. Các hạ là độc tông tông chủ sao? Ngươi là ai? Minh chủ Viêm Minh, Tiêu Viêm. Nếu như ngươi đầu hàng, bổn tông chủ đảm bảo một người cũng không bị thương. Nếu như vậy thì ta thật không có mặt mũi nào mà gặp lại tộc nhân của mình. Điểm tựa cho ngươi chính là cô ta đúng không? Hôm nay ta sẽ đánh bại cô ta cho ngươi thấy. Ta xem ngươi đánh bại ta bằng cách nào. Lời nói vừa dứt, trường kiếm trong tay khẽ động, Mị Độ Toa đã liền phóng ra một đạo công kích về phía đối thủ. Thấy vậy, bàn tay tông chủ độc tông liền vung lên, một đạo công kích đã liền bắn ra, hung hăng cùng lưỡi kiếm đỏ rực va chạm. Nhất thời, một vụ nổ với hai màu đỏ cùng tím bạo phát, làm kinh khí vang dội nơi này. Cầm trường kiếm, hai người đã liền lao về đối phương quyết chiến. Mỗi lần hai người đánh ra, nơi đây lại rung động kịch liệt. Trên bầu trời, kinh khí ầm ầm nổ vang, làm không trung xuất hiện những vết rách. Còn Nhạn Lạc Thiên nhìn Tiêu Viêm, trường kiếm trong tay hắn ta vung ra. Sau đó, thân hình như tia chớp, hắn ta liền lao thẳng về phía trước. Ở phía đối diện, khi Tiêu Viêm nhận ra thì đối thủ đã tới sau lưng. Sau đó, trường kiếm của tên kia đã liền đánh thẳng về phía sau gáy anh ấy. Nhanh chóng thi triển Tam Thiên Lôi Động, Tiêu Viêm đã liền né tránh toàn bộ lưỡi kiếm đang phóng tới người mình. Nhất thời, một cuộc đuổi bắt cũng liền diễn ra. Mỗi khi Nhạn Lạc Thiên trường kiếm đánh tới, Tiêu Viêm đã liền thi triển công pháp tránh né toàn bộ. Thấy vậy, Nhạn Lạc Thiên tức giận, lấy hắn làm trung tâm, trường kiếm trong tay huyễn hóa, nhất thời hàng ngàn cây đao sắc nhọn đã liền hiện ra. Sau đó, chỉ trong tích tắc, nó đã liền phóng thẳng về phía trước. Đối diện với nó, Tiêu Viêm rất nhanh đã phải dùng ra lá chắn phòng ngự. Khi lưỡi đao đánh vào màn chắn, những tiếng lên keng va chạm cũng liền bạo phát. Thế nhưng, lưỡi đao vẫn không thể phá hủy được màn chắn kia. Thấy vậy, đôi cánh nhạn sau lưng rung lên, thân hình Lạc Nhạn Thiên như quỷ mị đã đuổi theo và áp sát Tiêu Viêm. Trường kiếm vung lên, hắn ta liền bổ thẳng tới người anh ấy. Thế nhưng, trong lúc đang tháo chạy, Tiêu Viêm lại khẽ mỉm cười. Nhất thời, bàn tay ngưng tụ một luồng hỏa diễm từ trước đột nhiên khẽ động. Rất nhanh, thủ ấn đã được kết thành. Phận ra một đòn cực kỳ khủng bố, Tiêu Viêm liền đẩy thủ ấn về phía đối thủ của mình. Thấy vậy, Nhạn Lạc Thiên khiếp hãi. Rất nhanh, hắn ta đã liền dùng ra Nhạn Linh Kim Giáp chống đỡ lại thủ ấn khổng lồ đang lao tới người mình. Trong khoảnh khắc va chạm, một tiếng nổ như sấm rền đột ngột vang lên, những làn sóng năng lượng như bùng nổ lan ra khắp nơi này. Ở phía dưới, cho dù là cường giả, khi bị làn sóng xung kích kia quét qua cũng không khỏi có chút chật vật. Còn Nhạn Lạc Thiên đón nhận một đòn này, thân hình hắn giờ đây đã tơi tả, máu trên khóe miệng đã trào ra không ngừng. Trường kiếm Tiêu Viêm trước mắt, hắn ta như phát tiết, cầm trường kiếm trong tay, hắn ta lại một lần nữa lao về phía Tiêu Viêm công kích. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng liền tránh né, lấy tốc độ như tia chớp, anh ấy không cho đối thủ chạm tới người mình. Sau đó, dùng hấp lực thu lại huyền trọng xích, Tiêu Viêm liền cùng tên kia va chạm mãnh liệt. Thế nhưng, vừa đánh Tiêu Viêm lại vừa chạy. Mặc dù vậy, thân pháp của Nhạn Lạc Thiên cũng rất nhanh, chỉ trong phút chốc, hắn ta đã đuổi kịp Tiêu Viêm. Sau đó, một cước tung ra, hắn ta liền chấn bay Tiêu Viêm đập vào một vách đá, khiến nơi đây nổ tung. Thấy vậy, Nhạn Lạc Thiên cười to, sau đó, hắn ta lại tiếp tục lao về phía Tiêu Viêm truy đuổi quyết liệt. Còn Tiêu Viêm nhanh chóng hồi phục, hai cánh khẽ động, anh ấy lại tiếp tục bay đi. Nhất thời, cảnh tượng đuổi bắt lại diễn ra như trước. Ở phía dưới, Tiêu Đỉnh nhìn Hải Ba Đông khẽ nói: "Hải lão, ngài chuẩn bị xuất thủ cứu Tam đệ đi." Nghe vậy, Hải Ba Đông gật đầu, sau lưng cặp cánh băng tuyết cấp tốc hiện ra, ngay lập tức ông cũng liền lao tới định ứng cứu. Theo tầm mắt Hải lão phóng ra, khoảng cách giữa hai người kia cũng đã dần được thu hẹp lại. Rất nhanh, Nhạn Lạc Thiên đã áp sát gần với Tiêu Viêm. Thế nhưng khi hắn ta tiếp cận, những chiếc bình hỏa liên từ người Tiêu Viêm đã liền rơi xuống, rồi nổ tung khiến Nhạn Lạc Thiên phải vội vàng chống đỡ. Còn Tiêu Viêm nhân cơ hội đó, ở trước ngực anh ấy, một luồng năng lượng kinh khủng rất nhanh đã ngưng tụ lại. Sau đó, anh ấy cứ thế phóng người về phía trước, chạy trốn khiến khoảng cách này càng xa. Đồng thời, giữa ngực hỏa diễm cũng cấp tốc ngưng hình.
Khi Nhạn Lạc Thiên áp sát người mình, cũng là lúc đóa sen trước ngực Tiêu Viêm thành hình, cầm nó trong tay, anh ấy liền ném thẳng về phía trước. Đối diện với đóa hỏa liên kia, Nhạn Lạc Thiên đột nhiên trở nên sững sờ. Trong khoảnh khắc va chạm, một tiếng nổ ầm ầm vang lên. Nhất thời, một cỗ năng lượng cuồng bạo như gió lốc quét ngang bầu trời, cuồn cuộn lan tỏa, làm tất cả phải sợ hãi. Khi kinh khí bắn ra xa, đất đá nơi đây như vỡ nát, cho dù là cường giả cũng phải sợ hãi. Vào thời khắc này, mọi sự chú ý như đổ dồn về phía vụ nổ kia. Cũng vì vậy, ba tên gia hỏa của Mộ Lang Cốc chứng kiến một đòn này chỉ biết lắc đầu nói: tên tiểu tử này khó trách có thể trở thành minh chủ Viên Minh. Không biết tên Nhạn Lạc Thiên kia sao rồi? Năng lượng bạo tạc đáng sợ như thế, cho dù là đấu tông cũng phải chịu xui xẻo thôi. Nương theo ánh mắt bọn họ nhìn lên, Tiêu Viêm lúc này cũng đã suy yếu rơi xuống, thân hình trong bộ dạng tả tơi cũng liền hiện ra. Còn phía đối diện, khi hỏa diễm tan đi, một lát sau, thân ảnh của Nhạn Lạc Thiên mới từ từ hiện ra. Trên miệng hắn, máu tươi cũng không ngừng trào xuống. Nhìn Tiêu Viêm trước mắt, hắn ta sợ hãi, ngay lập tức phóng người đi, hắn ta liền bỏ chạy về phía đại quân của Lạc Nhạn Đế quốc. Thế vậy, Tiêu Viêm cũng không có đuổi theo, nhét một viên đan dược vào miệng, Tiêu Viêm cũng mau chóng hồi phục lại. Sau đó thân thể khẽ động, anh ấy liền đi tới gần trận chiến của hai vị nữ nhân. Nhìn phía trước, thanh âm Tiêu Viêm mạnh mẽ vang lên nói: tông chủ Độc Tông, Liên minh Tam Tông đã bị ta đánh bại, Tiêu Viêm ta khuyên các hạ nên mau dừng lại ở tại đây thôi. Trên bầu trời, khi thanh âm Tiêu Viêm vang lên, vị Độc Tông chủ kia đang cùng Mị Độ Toa giao chiến kịch liệt, đột nhiên nhìn xuống. Thế vậy, Mị Độ Toa đã liền đánh tới, ngay lập tức nàng liền tung ra một chưởng giữa ngực Độc Tông chủ, khiến cô gái kia bị chấn bay ngược về phía sau. Vì thế, chiếc khăn che đi khuôn mặt của nàng cũng liền theo gió mà rơi xuống. Nhìn thấy cô gái quen thuộc năm ấy, Tiêu Viêm thất thanh hô vang nói: Tiểu Y Tiên, là nàng đúng không? Ta không phải Tiểu Y Tiên, người nhận lầm người rồi. Muội định làm gì? Tại sao lại muốn phát động chiến tranh? Tiểu Y Tiên mà ngươi biết đã không còn, hiện tại chỉ còn Thiên Độc Nữ, tông chủ Độc Tông mà thôi. Là do ách nan độc thể ư? Năm đó ta đã nói với ngươi, trước sau gì ta cũng sẽ bước trên con đường này, ngươi không nhớ sao? Ách nan độc thể cũng không phải vô phương chữa trị. Ngươi làm sao biết mấy năm nay ta đã phải chịu những chuyện gì? Nghe vậy, Tiêu Viêm sững người, thế nhưng ở bên cạnh, Mị Độ Toa lại đột nhiên thổ huyết. Bởi vậy, Tiêu Viêm giật mình hốt hoảng nói: cô làm sao vậy? Máu của cô ta có độc. Thấy thế, Tiểu Y Tiên đáp trả nói: ách nan độc thể, ai chạm vào đều không may, đây là nàng ta tự mình gieo gió gặp bão. Một chút nọc độc còn con thôi, đã muốn bổ vương khuất phục ư? Có ngon, cứ tới mà thử. Dứt lời, hai nữ nhân lại định lao lên chiến tiếp, thì Tiêu Viêm đột nhiên quát lớn nói: đủ rồi. Tiểu Y Tiên, năm xưa ta đã nói, mặc kệ sau này muội làm gì, Tiêu Viêm ta vẫn là bằng hữu của muội. Những chuyện năm xưa ta đã quên lâu rồi. Nói xong lời này, cơ thể nàng đột nhiên gục xuống. Sau đó, từ trên người, một luồng độc tố màu tím theo đó liền lan tràn, bao trùm lấy cơ thể. Thế vậy, Tiêu Viêm sắc mặt cũng liền biến đổi. Nhanh chóng động thân, anh ấy cũng liền phóng vào trong luồng ánh sáng tím kia. Thấy hành động của nam nhân kia, Mị Độ Toa vội vã ngăn cản. Thế nhưng, Tiêu Viêm đã liền ra hiệu cho nàng dừng lại. Dừng chân trước mặt Tiểu Y Tiên, Tiêu Viêm liền đưa cánh tay về phía trước. Sau đó, thanh âm đã liền vang lên nói: muội đừng tuyệt vọng như thế, đừng lại gần ta. Ách nan độc thể mặc dù quỷ dị tàn độc, thế nhưng vẫn có cách chữa trị, muội yên tâm đi. Dứt lời, Tiêu Viêm liền đưa đôi bàn tay kia khẽ sờ lên gò má của Tiểu Y Tiên vuốt nhẹ. Sau đó, thanh âm vang lên nói: nếu muội còn nhận huynh là bằng hữu thì đừng tiếp tục sai lầm nữa. Ách nan độc thể là trời sinh, muốn phá giải nó quả thật rất khó. Mặc dù không có khả năng phá giải, nhưng huynh có thể giúp muội triệt để khống chế nó. Thật sao? Dứt lời, Tiểu Y Tiên liền đem ánh mắt rưng rưng nhìn chằm chằm vào Tiêu Viêm. Đến đây thì hết tập 66/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.